Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng muốn có được những cây hoa phong lan có rất nhiều nụ hoa, những bông hoa luôn nở nhiều. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới với cách làm rất dễ. Hoa lan sẽ có được những chiếc rễ khỏe mạnh, xanh tốt hơn. Với cách làm này, hoa sẽ luôn nở nhiều, tươi đẹp, giữ trên cành và nở rộ quanh năm. Các bạn hãy sử dụng 2 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng, rất tốt cho hoa lan của chúng ta phát triển nhanh hơn. Và cắt nhỏ ra. Cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn sử dụng thêm bột nghệ. Bột nghệ có tính kháng khuẩn rất tốt và giúp cho hoa lan rất nhanh phát triển và có được nhiều hoa. Và chúng ta hãy dùng một thìa nhỏ như thế này. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Và để cho một cây hoa lan có thể phát triển được những chiếc rễ khỏe mạnh hơn như những cây hoa lan này, nó sẽ luôn được xanh tốt hơn. Thì trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước cho cây. Dù chúng ta trồng trên những điều kiện khác nhau thì cách làm này rất quan trọng. Và hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan rất yếu luôn được xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Và cũng là một trong những cách làm rất đơn giản để giúp cho rễ phát triển. Nếu các bạn không làm cách này thì phân bón sẽ trở nên vô ích. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra. Và đây là cách để loại bỏ chất dơ, làm sạch rễ của cây và chất trồng, tạo điều kiện cho phân bón được hấp thụ rất nhanh. Các bạn có thể tưới đến khi nào chất trồng được sạch và nước được trong như thế này là các loại phân bón sẽ được hấp thụ rất tốt. Có sự khác biệt rất lớn.
Và nó là nguyên nhân làm cho những cây hoa lan không phát triển và không có hoa. Sau khi nước này đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó cho thêm vào nửa lít nước. Cách thứ nhất, các bạn sử dụng miếng bông mềm. Sau đó chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được sạch, lá rất khỏe. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì các loại côn trùng như là nhện, riệp hoặc bọ trĩ sẽ không còn trên những chiếc lá này. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Là một trong những cách rất hiệu quả để giúp cho hoa lan được sạch nấm, sạch côn trùng, cây phát triển rất nhanh. Và nó là điều kiện rất tốt để giúp cho hoa lan có được những chiếc lá xanh và phát triển tốt trở lại. Lá mới phát triển rất tốt. Và nó sẽ rất tuyệt vời cho những cây hoa lan rất yếu. Sẽ luôn có được những chiếc lá xanh và khỏe mạnh hơn. Các bạn nên tận dụng các loại phân bón hữu cơ. Cây sẽ rất bền vững và phát triển rất nhanh. Lá rất khỏe. Và cách thứ hai, sau đó các bạn sẽ phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Và chúng ta nên áp dụng vào buổi sáng. Khi các bạn áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần, hoa lan sẽ được xanh, lá sẽ được khỏe hơn. Những chiếc lá sẽ có được màu xanh rất nhanh. Với những loại phân bón hữu cơ, thời gian hấp thụ sẽ chậm hơn phân bón vô cơ. Khi cây đã phát triển thì sẽ bền vững rất nhiều. Các bạn phun trực tiếp lên rễ, nó sẽ hỗ trợ giúp cho rễ trên không phát triển rất nhanh. Cây sẽ có được những chiếc rễ rất khỏe. Một trong những loại phân bón tuyệt vời cho hoa lan của chúng ta. Và khi dùng bất kỳ một loại phân bón hữu cơ, các bạn đều phải có sự kiên nhẫn. Vì trong mọi điều kiện khác nhau thì hoa lan có sự sinh trưởng và phát triển không đồng đều. Nhưng khi sử dụng bằng các loại phân bón hữu cơ, cây sẽ bền vững rất nhiều. Nó sẽ giúp cho lá rất xanh và rất khỏe. Các bạn sử dụng thêm 500ml nước. Sau đó hãy tưới ngay vào gốc của cây. Nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần.
Nó sẽ bảo vệ và giúp cho bộ rễ của hoa lan phát triển và không bị thối. Có nhiều lựa chọn khác nhau để các bạn sử dụng, và điều đó mình đã có chia sẻ rất nhiều trên kênh. Các bạn sẽ để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ khuyến khích các vi sinh vật có lợi phát triển rất nhanh trong chất trồng. Điều này rất tuyệt vời cho các loài hoa lan phát triển. Sau đó các bạn lấy hoa lan ra và luôn đặt những cây hoa lan như thế này ở nơi có ánh sáng trong ngày. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển rất tốt và rất khỏe. Một trong những loại phân bón rất tuyệt vời. Và đây là một trong những cách sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển được rất nhanh. Cây sẽ luôn xanh tốt, phát triển bền vững theo thời gian, và nó sẽ giúp cho những cành hoa được hồi sinh. Cây sẽ trở nên xanh tốt, khỏe mạnh hơn. Và bằng cách này, nó sẽ giúp cho hoa nở râu tàn và luôn rực rỡ hơn. Hoa sẽ rất nhiều và bền vững theo thời gian. Những cây rất yếu có lá xanh hơn và giúp cho những cành hoa được hồi sinh, phát triển liên tục. Một loại phân bón tuyệt vời cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và trên kênh luôn có thêm nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn. Một trong những cách rất đơn giản và an toàn để chúng ta giúp cho hoa lan phát triển được nhanh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Làm thế nào để có thể hồi sinh nhanh những cây hoa lan với những chiếc lá bị thối như thế này? Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất nhanh để nó giúp cho những cây hoa lan bị vàng lá hoặc bị thối, các bạn đều có thể hồi sinh một cách dễ dàng và nhanh chóng nhất. Nó luôn chứa đựng rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Khi có những gốc hoa lan như thế này, hãy đừng vội bỏ. Và chúng ta sẽ cắt bỏ những rễ hư này ra khỏi cây.
Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và khi các bạn làm cách này thì nó sẽ thúc đẩy giúp cho hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Sau đó chúng ta sẽ lau lại cho thật khô. Khi các bạn thấy những chiếc rễ còn xanh và tốt như thế này thì nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và cách làm này sẽ hạn chế được vi khuẩn và nấm trên hoa lan, tạo điều kiện giúp cho cây được phục hồi rất tốt. Các bạn hãy sử dụng bột nghệ. Bột nghệ sẽ rất tốt, nó giống như bột quế, luôn có tính kháng khuẩn và khử trùng. Điều này sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh và được phục hồi rất tốt. Dùng một thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy đặt gốc hoa lan vào đây và hãy cho nước này vào. Và hãy ngâm trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cây được hồi sinh. Và khi phục hồi thì những chiếc rễ này không bị thối. Và phần còn lại này các bạn có thể chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ hỗ trợ và giúp cho những cây hoa lan của chúng ta không bị nấm, không bị côn trùng. Và có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Các bạn nhớ phun dưới mặt lá này. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được xanh, khỏe mạnh hơn. Và đây cũng là một trong những cách để hồi sinh và giúp cho hoa lan được phát triển. Lá mới phát triển rất nhanh. Và nó hỗ trợ giúp cho rễ phát triển rất tốt. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và chúng ta chỉ hồi sinh được khi những chiếc rễ này còn khỏe mạnh. Các bạn sẽ trồng lại bằng chất trồng khô.
Sau đó cho thêm vào rêu. Và không tưới nước cho cây trong 6 ngày. Sau 6 ngày, tưới nước vào để giúp cho chất trồng và rễ của cây được giữ ẩm. Và để trong 15 phút. Sau đó lấy ra. Và ngày thường chỉ tưới giữ ẩm, không tưới nhiều nước. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Khi chất trồng khô thì chỉ tưới vừa đủ ẩm. Dùng chai nhựa có khép lỗ đậy lại và chờ cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Với cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh từ gốc. Chúng ta có thể dễ dàng giúp cho cây được phát triển khỏe mạnh hơn. Rễ cũng đã bắt đầu được hình thành. Một trong những cách để các bạn có thể tiết kiệm và giúp cho hoa lan được hồi sinh. Cây đã phát triển được rễ rất khỏe. Một trong những cách làm mà các bạn sẽ giúp cho hoa lan được mọc lên từ gốc rất nhanh. Và bây giờ mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này được lớn và phát triển nhanh hơn. Hãy sử dụng 3 thìa gạo. Cho vào 500 ml nước. Gạo luôn có chứa nhiều dưỡng chất, có nhiều vitamin B. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan nhỏ phát triển rất nhanh. Các bạn hãy lọc lấy nước gạo này. Sau đó hãy tưới ngay vào gốc của cây và nên áp dụng 15 ngày một lần. Nó sẽ tạo điều kiện cho những cây hoa lan nhỏ như thế này được hồi sinh rất nhanh. Và hãy đậy những chiếc rễ này lại. Sau đó các bạn hãy tưới ngay vào gốc của cây. Cây hoa lan sẽ được lớn rất nhanh. Và chúng ta sẽ để cây vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Với những cách làm rất đơn giản, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh rất nhanh. Cây đã được phát triển rất tốt. Khi chúng ta sử dụng cách làm này,
thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh từ gốc cây rất nhanh mau. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh, và luôn có thêm nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn. Giai đoạn này sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng thì cây sẽ được lớn rất nhanh và rất dễ. Một phương pháp rất tuyệt vời. Tùy vào giống hoa lan, có cây rất nhanh và có cây rất chậm, nên các bạn cần phải kiên trì với những phương pháp như thế này. Hãy cho thêm một ít rêu vào đây, giúp cho rễ được giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh hoa lan khi những chiếc lá này nó đã bị khô héo. Với những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Và với một cách làm đơn giản và dễ, hoa lan của chúng ta sẽ được hồi sinh. Tất cả những chiếc rễ này đều đã bị hư. Các bạn hãy cắt ngang đây. Phần này còn rất xanh tốt, cây sẽ được hồi sinh rất dễ dàng. Phần gốc này, các bạn sẽ thấy tất cả những chiếc rễ này đều đã bị hư và đã bị khô, nên chúng ta không hồi sinh được. Sau đó các bạn sẽ cắt bỏ những rễ hư và những rễ khô này. Trên đây vẫn còn những chiếc rễ đang phát triển, và chiếc lá này còn rất xanh tốt. Chồi non đang phát triển trên ngọn. Các bạn đừng gỡ ra để nó giúp cho phần này được phát triển nhanh hơn. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan, khi chỉ còn những chiếc lá như thế này, các bạn hãy làm sạch. Nó sẽ tạo điều kiện giúp cho cây được hồi sinh nhanh. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và lau khô lại. Nó sẽ giúp loại bỏ côn trùng còn bám trên mặt của lá lan, và cũng thúc đẩy giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Các bạn hãy sử dụng bột baking soda
Nó sẽ giúp cho hoa lan không bị nấm, được kháng khuẩn và giúp cho cây nhanh ra rễ. Hãy dùng một thìa nhỏ như thế này, cho vào 500 ml nước. Các bạn sử dụng những miếng bông mềm như thế này. Và chúng ta sẽ lau cho chiếc lá này. Tuy chỉ còn lại một lá vào phần chồi non này, nhưng với cách làm này, hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và hãy lau hai mặt lá. Nó sẽ giúp cho cây khi phục hồi không bị nấm, không bị côn trùng. Sau đó các bạn sẽ đặt vào ly như thế này. Và hãy cho nước này vào. Và hãy ngâm trong 25 phút. Rễ cây sẽ được bảo vệ và cây sẽ được hồi sinh rất nhanh. Phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy dùng nó chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan có những chiếc lá xanh hơn. Cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và những chiếc lá non rất xanh tốt. Nó cũng sẽ loại bỏ bụi bẩn còn bám trên hoa lan rất hiệu quả. Sau đó các bạn hãy tưới ngay vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho bầu rễ được bảo vệ và những cây hoa lan không bị thối. Hoa lan sẽ được xanh tốt hơn, khỏe mạnh hơn. Và hoa cũng sẽ nở nhiều, tươi đẹp rực rỡ hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Các bạn sử dụng vỏ thông cho vào đáy chậu, để nó sẽ giúp cho phần này được thông thoáng hơn. Và sử dụng thêm rêu, và đây là rêu khô. Các bạn đặt cây hoa lan vào và cho rêu vào. Và không tưới nước cho cây trong 3 ngày. Sau 3 ngày, các bạn dùng nước để tưới vừa đủ ẩm. Không được tưới quá nhiều nước. Đặt cây ở nơi có ánh sáng và thoáng mát. Sử dụng một ly nhựa. Các bạn khoét lỗ trên đây. Sau đó sẽ đậy lại.
và chờ cây hồi sinh. Và kết quả, sau 50 ngày tiếp theo, hoa lan đã được hồi sinh. Một phương pháp đơn giản và rất hiệu quả để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Với những cách làm đơn giản và rất dễ này, những cây hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh và rễ luôn được khỏe mạnh hơn. Rễ sẽ phát triển rất tốt với cách làm này. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một trong những phương pháp đơn giản và rất hiệu quả. Nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh khỏe mạnh hơn. Và mình đã có thêm nhiều phụ đề. Các bạn có thể xem và lựa chọn những phụ đề nào phù hợp. Trên kênh mình cũng đã chia sẻ nhiều cách. Cây đã phát triển được chiếc lá rất xanh. Bây giờ các bạn sẽ yên tâm để trồng lại. Một giải pháp đơn giản cho hoa lan hồi sinh, phát triển rất nhanh. Các bạn sẽ tận dụng lại chậu này để trồng cây. Mình sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Khi phục hồi những cây hoa lan, đòi hỏi các bạn cần phải kiên nhẫn. Vì đối với hoa lan thì có cây sinh trưởng rất nhanh, nhưng cũng có cây rất chậm. Và chúng ta kiên trì thì những cây hoa lan như thế này sẽ được phát triển rất nhanh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Để chăm sóc một cây hoa lan xanh tốt, có được những chiếc rễ khỏe mạnh, hôm nay tôi chia sẻ cách phục hồi bằng một loại phân bón mới. Với cách làm đơn giản và rất dễ này, hoa lan xanh tốt, có bộ rễ khỏe mạnh hơn, lá luôn xanh, cây phát triển tốt, những bông hoa luôn nở nhiều, hoa giữ trên cành được lâu hơn, sẽ giúp hoa lan của các bạn nở rộ quanh năm. Các bạn hãy sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn và khử trùng, rất tốt cho những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn. Và hãy dùng một thìa nhỏ, cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn sẽ chờ cho nước này nguội.
Các bạn hãy sử dụng thêm gạo có chứa rất nhiều vitamin B, giúp cho hoa lan phát triển và ra rễ rất nhanh. Hãy dùng 2 thìa. Cho vào 500 ml nước. Khi một cây hoa lan của các bạn đang trong tình trạng bị khô héo như thế này, chúng ta hãy bỏ hết chất trồng cũ này. Có rất nhiều nguyên nhân do chất trồng rất ẩm hoặc cây đã bị mất nước lâu ngày. Các bạn hãy cắt bỏ hết những rễ hư này. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Khi phục hồi bất kỳ một cây hoa lan, các bạn cần phải làm sạch. Nếu chúng ta không làm sạch thì những cây hoa lan như thế này rất khó được phục hồi. Sau đó hãy sử dụng khăn sạch và lau khô lại. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm và côn trùng trên hoa lan và làm tăng hiệu quả trong quá trình phục hồi. Với những cây hoa lan rất yếu thì cách làm này sẽ luôn là một phương pháp tốt nhất. Các bạn khuấy đều gạo lên. Và chúng ta sẽ lọc lấy nước. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc lá vào đây. Và hãy ngâm những chiếc lá này trong 30 phút. Gạo có chứa rất nhiều vitamin B và giúp cho những chiếc lá này được phục hồi rất nhanh. Sau 30 phút, các bạn lấy cây hoa lan ra. Sau đó các bạn sẽ lọc lấy nước quế này. Và chúng ta dùng những miếng bông mềm như thế này.
các bạn lau lại cho những chiếc lá. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá được kháng khuẩn, khử trùng. Và trong bột quế cũng có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho cây được phục hồi nhanh hơn. Sau đó các bạn cho nước gạo này vào đây. Và hãy đặt những chiếc rễ vào đây như thế này. Và cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho bộ rễ được kháng khuẩn, khử trùng. Cây sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy cho thêm vào 500 ml nước. Chúng ta sẽ chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Hoa lan sẽ phát triển được những chiếc lá rất xanh tốt. Và các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trị sẽ không còn trên những cây hoa lan này. Và hãy sử dụng vào buổi sáng, đến chiều lá sẽ khô. Nó sẽ giúp cho cây phát triển được rất nhanh. Và những cây hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh tốt. Nó sẽ giúp cho hoa nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn. Sau 30 phút, các bạn lấy ra. Và hãy lau khô lại những chiếc rễ này. Và để cây ở nơi mát trong 1 ngày. Sau 1 ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này đã được khô lại, sẽ rất yên tâm để hồi sinh cây hoa lan này. Và hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào ly như thế này. Các bạn cho nước vào. Và nước chỉ vừa chạm vào chiếc rễ này, nó sẽ được hút ẩm lên để giúp cho gốc cây ẩm nhưng không quá ướt. Đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Hãy kiểm tra để thêm nước. Nếu có những chiếc rễ bị hư, các bạn cắt bỏ và thay nước. Dùng nước để phun sương, giữ ẩm cho cây 3 ngày một lần.
Và cách làm này, hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh. Với cách làm này, sau 2 tháng, cây sẽ được xanh tốt hơn, khỏe mạnh hơn. Phương pháp rất tuyệt vời cho hoa lan hồi sinh. Và rễ đã phát triển rất tốt. Chỉ với nước, các bạn có thể hồi sinh được bộ rễ khỏe cho hoa lan và giúp cây không bị héo lá. Rễ luôn phát triển rất khỏe mạnh. Với cách làm đơn giản này thì những cây hoa lan của các bạn sẽ được mọc rễ rất nhanh. Và chúng ta sẽ được những cây hoa lan xanh tốt hơn. Các bạn sẽ thay nước. Và những rễ hư như thế này, hãy cắt bỏ. Chúng ta hãy chờ cho những chiếc rễ này dài, phát triển tốt hơn. Sau đó sẽ trồng lại cây, giúp cây phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Các bạn tiếp tục đặt vào đây và cho nước vào. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Và trên kênh cũng đã chia sẻ nhiều cách. Các bạn có thể lựa chọn những cách làm nào phù hợp nhất. Với cách làm đơn giản này thì hoa lan của các bạn khi phục hồi sẽ không bị héo lá, cây xanh tốt hơn, cứng cáp hơn. Hoa cũng sẽ nở nhiều hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một cây hoa lan mà ai cũng dễ dàng làm được tại nhà. Khi các bạn có một cây hoa lan đã bị khô héo, những chiếc lá đã bị khô, chúng ta đừng nên bỏ những cây hoa lan như thế này. Với cách làm đơn giản này, các bạn sẽ hồi sinh được cây rất nhanh. Tất cả những chiếc rễ này đều đã bị khô. Và cây đang rất yếu ớt. Lá đã bị héo. Đầu tiên, các bạn cần phải gỡ bỏ những chiếc lá này. Vì những chiếc lá này rất héo nên chúng ta không thể phục hồi được.
Sau đó các bạn cắt bỏ cành khô. Và những phần này nên cắt bỏ. Vì những chiếc rễ này đã khô nên các bạn tận dụng điều kiện này để làm chất trồng cho cây. Các bạn hãy sử dụng gạo có chứa rất nhiều vitamin B. Dùng 3 thìa. Cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn sử dụng thêm 1 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng, rất tốt cho hoa lan được hồi sinh. Và làm nát ra. Sau đó các bạn sẽ cho nước gạo này vào chung với tỏi. Các bạn sẽ để sau 1 giờ. Sau đó các bạn cho nước vào chậu hoa lan này. Và hãy ngâm như thế này trong 1 giờ. Và sau 1 giờ, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó sử dụng những miếng bông mềm như thế này. Các bạn sẽ lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá không bị nấm. Và trong quá trình phục hồi thì những chiếc lá sẽ không bị thối. Đây là cách rất hiệu quả để các bạn có thể hồi sinh những cây hoa lan có lá bị mềm và bị héo như thế này. Gạo có chứa nhiều vitamin B và trong tỏi có tính kháng khuẩn. Nên khi chúng ta làm điều này sẽ hạn chế được thối nhũng trên những chiếc lá và giúp cho lá được hồi sinh nhanh hơn.
Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây, cho nước gạo này vào. Và ngâm trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho rễ được kháng khuẩn và được hồi sinh rất nhanh. Và phần nước gạo này các bạn đừng bỏ đi. Mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan yếu ớt. Nó sẽ được xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Những cây yếu sẽ được hồi sinh rễ. Các bạn sẽ phun đều lên lá. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm, côn trùng. Áp dụng vào buổi sáng và 2 tuần một lần thì những chiếc lá sẽ được hồi sinh, được xanh tốt hơn. Trong gạo có chứa nhiều đạm và trong tỏi có tính kháng khuẩn. Nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Và cách làm này sẽ hạn chế sự thối nhụng. Hoa lan sẽ được xanh tốt, khỏe mạnh. Sau 30 phút, các bạn lấy ra và hãy để cây ở nơi mát trong 3 ngày để giúp cho những chiếc rễ này hoạt động trở lại. Và sau 3 ngày, các bạn sẽ bỏ hết chất trồng này. Và những đầu rễ đã được hoạt động trở lại. Các bạn hãy cắt bỏ những rễ khô này. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và cho nước vào.
Và chỉ bao nhiêu đây nước. Nước chỉ vừa chạm vào những chiếc rễ này. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Nếu nước bị bẩn, hãy thay bằng nước khác. Và kiểm tra cắt rễ hư để thay nước cho chậu cây. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sử dụng nước phun sương hỗ trợ cho cây 3 ngày một lần. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phục hồi rễ. Rễ đã phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Một trong những cách làm rất tuyệt vời. Với cách làm đơn giản và rất dễ này, hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh, phát triển rễ rất nhanh. Trong quá trình tạo rễ của hoa lan, khi các bạn thấy những chiếc rễ bị thối hoặc bị hư thì hãy cắt bỏ và thay nước. Những chiếc lá này cũng đã cứng cáp và rất khỏe. Lá rất xanh. Chiếc lá mới đã phát triển thêm. Bây giờ các bạn có thể yên tâm để trồng lại cây, giúp cây hoa lan này được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào phù hợp và đơn giản nhất. Và trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy lựa chọn những phụ đề nào phù hợp. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.